Bán thấy không cả nhà, ổi mì già thòn luôn. Bây giờ chị làm cho em coi một cái ổ 15 đi. Thường là người ta 15 là người ta ăn ổ như thế nào chị? Ăn thịt chả hay là ăn mì gì cũng được. À, ăn cái gì cũng được hết. Dạ. Thịt cái gì đó mà ăn 15.000 đủ thứ được không chị? 15.000 đủ thứ được không? Chắc không đâu. ở đây là 15.000 đủ thứ. Đó. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với View Food Travel. Chúc mọi người có một ngày làm việc thật là nhiều năng lượng. Hiện tại thì mình đang đi quay buổi sáng và sáng ngày hôm nay thì Phú có một công việc một chút xíu nhưng mà vẫn dành một ít thời gian để chia sẻ một địa điểm này khá là thú vị. Bởi vì hiếm lắm ở Sài Gòn thấy có một nơi bán bánh mì mà rẻ đến như vậy. Và hiện tại Phú đang đứng ở ngay gọi là bên hông và phía sau chợ Tân Bình. Mình đi từ Lạc Long Quân lên mình sẽ bỏ hai con đường nhỏ sẽ thấy được cái đường Duy Tân, Lý Thường Kiệt. Đúng rồi, Lạc Long Quân và Lý Thường Kiệt, nhưng mà nãy mình đi đường Lý Thường Kiệt đó. Mọi người cứ chạy thẳng lên là kế bên cái chợ Tân Bình luôn sẽ có cái đường tên là Duy Tân, chạy thẳng vô cuối đường 54 Duy Tân chúng ta sẽ đến được một cái nơi nếu mà nhìn thì mọi người sẽ không biết bán cái gì đâu, đúng không? Hôm nay chúng ta đi ăn bánh mì. Bánh mì ở đây cô bán với giá chỉ từ 10.000 cho đến 20.000. Mà có một cái loại ổ bánh mì dài như vậy nè, mà cô bán chỉ có 15.000 thôi mà đầy ắp thịt luôn. Rồi, mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đây, giới thiệu với cả nhà, đây là cô Quyên và chị Tiên. Dạ con chào cô. Dạ, cô ơi, cô bán đến nay ở chỗ này là được bao nhiêu năm rồi cô? 31 năm con. 31 năm. Wow. 31 năm. Cái ổ bánh mì mà dài dài mà cô bán á là cô cũng bán ngay từ đầu như vậy luôn hả cô? Hồi đó giờ bán sao giờ bán vậy con, hồi đó rẻ lắm, hồi đó có 1.000 ổ à. 1.000 ổ. 1.000 ổ thì thịt à, mà giờ nó lên giá nó lên tới được 10.000 á. Dạ. Nhưng mà con thấy là cô bán ổ bánh mì dài mà đầy ắp đồ ăn thịt luôn rồi mà chỉ có 15 20.000 thôi cả nhà. Một lát hỏi cả nhà thấy cái ổ đó mới đã. 20 thì nhiều thịt hơn, 15 thì nó dạ. Rồi con. Ổ nhỏ thì mình cũng là từ 15 20 luôn hả cô? Ổ nhỏ 10.000 ổ vậy đó. 10.000. Ổ ở giá nào cũng 10.000 đó. Dạ. Xíu cũng 10.000, giá cá cũng 10.000. Rồi ổ nhỏ là có thì 2 trứng 10.000. 2 trứng 10.000 offline nha cả nhà. Mà ổ nhỏ nha, trời ơi. Ủa mà một cái trứng là con thấy là người ta bán 3.500 4.000 rồi mà cô bán có 10.000 à. 2 trứng 10.000 vậy đó. Ở đây bán vậy đó con. Ồ, cô bán cô bán quá rẻ luôn. Đây là mời cả nhà nhìn các nguyên liệu của cô này nha. Cô có xíu mại nè. Đó. Dăm bông nè. Chả nè. Thịt xá xíu nè. Có vừa có nạc vừa có mỡ, hai lớp mỡ hai bên. Đó, nhìn miếng xá xíu nha, có nạc có mỡ. Chả cá nữa nè. Leo cao được không? Pate. Đây, cái này là ổ nhỏ nè.
Ủa chị đang bán là bao nhiêu này chị? 10 ngàn đó. 10 ngàn chị cho em mất tiêu. Không sao, chút kệ. xíu mình sẽ coi lại. Đó, Này nè. 10 ngàn chả cá đó. Wow. 6 giờ sáng là bắt đầu cô bán hả cô Quyên? 6 giờ cô bán. Cô bán chắc đến 9 giờ, 11 giờ luôn. 11 giờ mấy. Dạ, vậy là mọi người có thể ăn buổi sáng mà hoặc là gần tới trưa là mình ghé ở đây mình mua ổ nha. Cái bánh mì dài đó là lúc nào cũng có hay con hay là chỉ Không, khoảng 9 giờ nó hết rồi con. à Tại vì đâu có nhiều, đâu có mấy chục ổ đó. Dạ. Mà. Đó bây giờ làm rồi. Đây. Cái đó là lò nó chỉ cho cô đặt chỉ vậy thôi. thôi. Cô lấy ít chứ đâu không mua nhiều. Dạ. Mình lấy cầm chừng vậy. Ăn cái gì đây? Ổ mì dài này là hết 9 giờ nha cả nhà. Còn ổ nhỏ thì bao la không có sao hết. Xí mại thịt mỡ. 2 ổ dài. Góc này dễ quay không hay góc bên kia? Đấy. Quay ở trên xuống mà. Buổi sáng. Đây, ổ xíu mại. Ổ xíu mại này 15 hả chị? Nó có bánh mì rồi nó có bảo vệ rồi. Giữ ăn đi trật tự. Ồ. Quay vô. Mình cầm cái sốt á. 2 ổ mì dài chị ơi. Ok, chút đỡ bên nha. Không vô leo Sạch tới nè, đó, không có lấy được cái góc. Ủa bánh mì này dài này là mình bán 15 hay 20 rồi? 15 20 con. 15 20 có luôn. 15 cũng được mà 20 cũng được. Ồ, chị đang quay hả? Nhỏ thì 10 ngàn. Dạ. Ổ nào cũng có. Rồi. Trứng thì 2 ổ, 2 trứng 10 ngàn. Một trứng 7 ngàn. Một trứng 7 ngàn, 2 trứng là 10 ngàn. Đúng rồi. Cho một cái ổ dài luôn hả con? Không, ổ nhỏ đó. Ổ nhỏ. Thì 15 ngàn. Ổ nhỏ. Dạ. 2 trứng là 15 ngàn, 1 trứng 10 ngàn. Dạ. Rồi ở đây là bán cô bán là thấy không cả nhà? Ở mì già thòn luôn. Bây giờ chị làm cho em coi một cái ổ 15 đi. Thường là người ta 15 là người ta ăn ổ như thế nào chị? Ăn thịt chả hay là ăn mì gì cũng được. Ăn cái gì cũng được hết. Dạ. Thịt cái gì đó mà ăn. Dạ, chị cứ làm ổ em 15 bình thường đi. Thịt chả ha? Dạ, thịt chả trước đi. 5 ngàn đủ thứ. 15 ngàn. Đủ thứ được không chị? 15 ngàn đủ thứ được không? Chắc không đâu. Ở đây là 15 ngàn. Đó, trời ơi. Rau dưa ớt gì đủ không em? Dạ. Đầy đủ. Ổ này chắc ai ăn khỏe thì mới mua ổ này. Mấy người ta đi chở hàng đó con, Dạ. người ta mua nhiều lắm, mấy thằng chở hàng á, nó ăn đó cho nó no. Dạ. Cái này nước cá. Cái này nước hớp á. Ở nhà làm nó lại á. Dạ. Ở đây nhà làm đồ nhiều lắm. Ở nhà làm không mà ớt sa tế. Ớt sa tế là ở nhà mình làm. Đúng. Pate thì sao ạ? Pate cũng làm. Dạ. Ở đó 15. Trời ơi, ổ 15 rồi nha. 15 kìa. Đây, qua bên đây là còn bì nữa nè cả nhà. Rồi bác chú ăn gì? Cái thịt này thì một lát chị mới xắt ra thêm để bên kia. Hũ sa tế. Trang lúc mà trang nước sốt đó với lại phết cái sa tế rồi còn bánh mì á nhìn. Quay đây nó hơi chói rồi do ngay nước nắng. Nè, đây là chị che lại nè, ngay cái mặt trời. Người thông cảm nha. Ngay ánh mặt trời chiếu thẳng nha. Rồi thì cả nhà ơi, nói chung một ổ 15 là bình thường đó là thịt chả với lại cái dăm bông luôn hả chị? Thịt chả luộc, nói chung đầy đủ hết trên cái dĩa đó. Còn mà ổ mà 20 á, là 2 nhân và chả cá một xíu mại. Nếu mà mình ăn 2 nhân, còn 1 nhân không á là 15 ngàn là buổi chả cá. Qua cái chả cá với lại cái xíu mại là 2 nhân là 20 nha. Ok. Đó. Ấn mày. Tiếp. Thịt chả 15. Thịt lại thêm một ổ thịt chả 15. Nãy góc bên kia chưa có xem cái ổ mình đã đúng không? Bây giờ xem cái ổ bên đây. Đây, pate rồi bơ. Đó. Chả. Dăm bông thì sẽ ít thôi. Chả với thịt thì thường nhiều hơn. Dưa leo được chua, rau ngò. Đó, chan cái sốt này lên. Cái sốt vừa nhìn thấy giống sốt cà mà vừa bóng cái sốt cá. Nó là sốt cà. Dạ. Cá cũng có
con 10.000 luôn. Dạ. Có luôn cái hộp luôn. Đó, nói chung Đó, là... 2 trứng. Đó, 2 trứng 10.000 kìa. 2 trứng, trời ơi. Chà, 2 trứng 10.000 rồi. Ở thời điểm này mà cô bán quá rẻ, 10.000. Dạ. Rồi. Cái này của con đúng không? Ồ, có làm ổ mình. Cô làm chặt tay. Cầm tay một lát ào tới là cô làm không kịp. Giờ cô cắt đồ rồi cho nó xong nó không thấy ha. Xíu mại và chả cá, ổ của bạn mèo 20.000 nha cả nhà. Rồi, ăn ổ này no tới trưa luôn. Cái này hai người nó ăn nổi chứ ăn một người không hết đâu con. Dạ. Chả cá ba sa hả con? Cá ba sa, cá siêu thị á con. Dạ. Mua về rồi mình quết mình đã, mình bỏ đường một ngọt thêm rồi hành rồi thêm. Ủa la ổ lớn hả em, rau dứa đầy đủ mà phải không? Sa tế. Nè, cái này thì ăn với nước mắm hả con? Cái này nó món nó ngon con. Wow. Ốp la Thế 2 thì trứng. giờ nói này thèm hơn ổ kia. Vậy đổi không bạn? Đổi cũng được. Ủa bây giờ Đổi không? Đổi cũng được. Ổ lớn nè. Rồi. Đây thêm một ổ nữa chứ thôi, cả nhà cùng xem nha. Ổ này nè. Ổ này chị bán là ổ gì chị? Thịt chả đầy đủ 20.000. Cái ổ 10.000 mình đầy đủ hết hả em ớt luôn. Quá rẻ. Cả nhà có công nhận điều đó không? Thịt chả dăm bông. Cái này ăn chết đây luôn rồi con. Có tiền lẻ không? Trời. Lòng lẻ có lẻ. Ngược nắng á, khó thấy cái đồ ăn quá ha. Bị tối. Tốt không vậy? Với lại chuyện làm quen tay Để cũng cháu bây giờ không có theo kịp. Người làm á. Trời ơi, con ớt là thì nhỏ đẹp quá. Không máu lắm con ơi, họ dở này ra đập ở ngồi được luôn nắng lắm. Hàng chi cô che cái miếng vậy hả? Tụi con đứng ngoài tí xíu là thấy nóng rồi. Đâu luôn. Tại vì nắng lắm, sáng ơi nắng lắm mà làm không ổn. Ổ này là bao nhiêu cô? Cái nào cái này? Ổ này là cô? 10.000. Dạ, 10.000. Giá cá. 10.000. Ngày mai mua báo công an cô. Bảo thôi. Chọc cô hoài. Rồi để cho đúng bài thì ngồi quán cà phê vỉa hè gặm ổ bánh mì quá chuẩn luôn, đúng kiểu Sài Gòn luôn cả nhà. Thì bây giờ chắc là Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức ổ bánh mì. Theo cá nhân của mình thì mình đi nhiều mà mình thấy ổ này chắc là rẻ nhất Sài Gòn. Đó là cá nhân mình thôi nha, còn ở đâu mọi người có rẻ hơn thì mọi người chia sẻ nha ở Sài Gòn. Rồi bây giờ mời cả nhà chúng ta cùng nhìn lại hai ổ bánh mì. Đây, không thể tin nổi, một ổ 15.000 một ổ 20.000. Giờ mình xem ổ 15.000 đi ha. Đây là cái ổ 15.000 thịt chả không. Đó, rau nó lúp bớt rồi. Thấy rõ không? Zoom cận như nha, chả nè, đó. Rõ luôn á. Lật úp qua là mới thấy nè, đó. 15.000 ổ này. Tính ra là bao nhiêu đô la ta? Khoảng 0,65 đô la, chưa tới 1 đô nữa cả nhà ơi, cho cái ổ bánh mì này. Wow. Bánh mì Việt Nam vô địch. Bánh mì Việt Nam vô địch thiên hạ. Dài hoàn lòn, bao no. Bao rẻ, bao no. Đây là ổ 20.000. Mà bánh mì này có mè nha. Mà bánh mì thường đâu. Đó. Cái này thì nó có sốt nên nó hơi mềm rồi nè. Ổ này nhìn đầy đặn hơn là 20.000. Chả cá với xíu mại.
Rồi, ăn thôi. Cái Bánh mì nhà nó giống như đang há miệng rồi nè. nó bị há mỏ. Nó cười kìa. Kìa. Nó cười kìa. Sốt nó ngấm quá nghe. Bánh mì giòn. Mặc dù là nãy giờ chan sốt nhưng mà cái vỏ bên ngoài á nha, nó giòn và rất là dễ ăn. Hổ nàng với nước mắm. Cái kia thì ăn với cái sốt cà và nước tương. Nước mắm thì nó đậm đà. Rồi. Ăn bánh mì thì tính ra cũng mệt à. Ngon. Nói chung là rẻ nhưng mà cái hương vị ăn nó vẫn rất là ok luôn á. Xíu mại chắc chắn là với giá mà 15 với giá 15 từ 20.000 thì cái xíu mại thì buộc là người ta phải làm những cách nào để cho nó đúng với cái giá tiền nhau. Giờ thấy bánh mì không luôn. Hình như là xíu mại á, có như một số chỗ là hình như là họ có sẽ làm với cái bánh mì vô chung nữa để làm thành cái xíu mại. Đây chả, rồi nước chả ăn. Chả ngọt nha, ok, quá ok luôn. Rau dưa đầy đủ. Hỏi cái lại á. Hỏi lại được không? Zoom vô, vừa ăn vừa zoom. Chả cá đúng không? Chả cá và xíu mại. Thì hồi nãy Phú cũng chia sẻ cái đó là Phú nghe thôi chứ Phú cũng không biết nha. Hồi trước có nghe ai nói như là xíu mại có thể làm từ cái ruột bánh mì nữa để cho người ta cái gia công nó rẻ hơn. Nhưng mà ở đây thì cái xíu mại của cô ăn á, vẫn có vị thịt trong trọng nha cả nhà. Nó không có nhiều thôi. Nhưng mà phải nói là cái ổ bánh mì của cô bán á đầy đủ vị, thanh mát của rau, rồi đậm đà của nước mắm. Pate với bơ thì cô phết không có nhiều. Nãy nhìn thấy mọi người để ý chị thì phết mọi nơi nó dính một tí xíu rồi đó. Không, nếu mà mọi người ăn nhiều pate thì cứ yêu cầu ha. Ổ ăn đâu tới chưa cả nhà. Nửa ổ hả? Chưa tới nửa ổ. Vẫn còn dài. Con cá nữa. Cuộc đời vẫn còn dài. Này nó làm đôi hai người được nè. Xíu còn nữa một xíu mại ở đây nữa nè. Ổ hai người mà. Nhưng mà đối với ai trước ăn khỏe thì cái ổ này là đã cho mọi người có một bữa ăn no, bữa sáng và buổi trưa. Mà cái này 9 giờ cô bán hết rồi. Nhớ nha. Bánh mì dài. Rồi, thêm bóc cái này ra. Phải ăn liền. Nó thấm ở hồi mềm bánh mì á, nó dai dai. Ăn liền là cái bánh mì giòn nữa, vẫn còn độ giòn. Đây, nhìn lần cuối ổ của bạn mèo nha cả nhà ơi. Mùi ớt kìa. Có để cái ớt vô đẹp thiệt. Nãy Phu vệ sinh thêm ớt á. Nhìn thấy có ớt nó đẹp, lên nó đỏ đỏ đẹp đẹp liền, nhấn cái ổ bánh mì liền luôn á. Lúc ăn thì bỏ ra đúng không? Không, để mình để ít lại thôi tại vì ớt nó cay lắm. Nãy giờ ăn nữa the nè. Còn xin phép cả nhà nha, bào hết cái ổ bánh mì này. Ôi. Ok. Hôm nay ngó rồi chứ không ăn nổi rồi. Mày ăn hết ổ này nha. 15.000. Cả nhà thấy ổ bánh mì này ngày hôm nay thế nào cho tụi mình bình luận ở dưới nha. Hy vọng là
Đối với những ai đạo bánh mì sẽ có một cái địa điểm mà nếu mà mọi người vào buổi sáng mà không biết thì mình chịu khó mình ở khu vực đó mình quẹo vô một tí xíu, chúng ta có một cái địa điểm mà mua bánh mì ăn rất là no rẻ, mà nó nói chung là nó vượt qua cái hương vị, nó vượt qua cái mức giá tiền một tí xíu, ăn rất là hợp lý vào buổi sáng luôn đó. Rồi thì đã là đến lúc tạm biệt cả nhà rồi. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip này đến giờ nha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp.